phim mới Lâm Canh Tân vào vai chồng cũ của Lưu Diệc Phi, Lâm Canh Tân đã trở nên khiêm tốn như thế nào? Đi cùng Phượng Hoàng đã hoàn thành được gần 2 tháng, đồng thời kỷ niệm hơn năm cũng đã lên sóng, đúng lúc lo ngại thiếu phim truyền hình. Chuyện Hoa Hồng đến rồi, lần này Thánh đã trở thành chồng cũ, liệu fan của chương trình có buồn không? Hãy tiếp tục theo dõi mà không cần lo lắng. Lần này, Thần Vương do Lâm Canh Tân thủ vai và Tiên Nữ do Lưu Diệc Phi thủ vai cùng nhau hợp tác để đi theo trường Lưu Bất Tử, Bạch Tử Hoa trong A Thousand Bond of Flower do Hoắc Kiến Hoa thủ vai. Chị Bất Tử quyết định chấm dứt hôn ước với Sinh Chư Senjun. Bạn có chắc chắn đây đủ tiêu chuẩn là một câu chuyện tình yêu đương đại? Có vẻ giống cuộc tranh chấp giữa các vị thần hơn, Sinh Chư hay Bai Ji Hua. Kể từ khi Yuen Duy, người hâm mộ truyền thuyết Sở Kiều, ngày đêm suy nghĩ được Khương Thần giải cứu sau 7 năm im lặng trong hồ, Lâm Canh Tân cũng trở nên bận rộn vì không có gì làm. Lâm Canh Tân đã có một động thái đáng ngạc nhiên từ đầu đến cuối. Du hành cùng Phượng Hoàng, mức độ nổi tiếng của mối quan hệ giữa CP vẫn tiếp tục tăng cao. Tuy nhiên, trong đêm chung kết, anh ta đã chia tay cặp đôi một cách tàn nhẫn. Loại hành vi này tất nhiên sẽ khiến người ta thắc mắc. Chẳng trách có người chế nhạo hắn là chó rừng. Cư dân mạng suy đoán rằng chuyện Hoa Hồng sắp ra mắt, CP có thể sẽ tan rã vì lý do này. Tuy nhiên, ai có thể nói rằng thế hệ cư dân mạng này là phi thường. Hôm qua tôi còn chửi Lin Go, nhưng hôm nay tôi đã xóa Chen He. Chen He bất lực vì bất đắc dĩ phải xóa Lin Go và lại gặp rắc rối với bạn xấu như vậy. Anh ấy đã cố gắng ghép họ để trở thành CP, nhưng cuối cùng lại bị xóa. Điều này khiến anh ấy cảm thấy rằng không ai trong gia đình hiểu mình. Lâm Canh Tân vào vai chồng cũ của Lưu Diệc Phi trong chuyện Hoa Hồng. Họ cũng có một cô con gái. Nữ chính của chúng ta được đổi từ Thần Vương thành Hoàng Nhất Mai, còn Thần Quân được đổi thành chồng cũ. Không biết những thay đổi như vậy có làm khán giả hài lòng hay không? Tuy nhiên, chúng ta cũng có thể hiểu câu chuyện của Lâm Canh Tân. Giấc mơ sao? Lâm Canh Tân sinh ngày 13 tháng 2 năm 1988 tại Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc. Anh ấy là một chàng trai bảo bình điển hình, bí ẩn, độc đáo, nồng nàn, trái tim mong manh nhưng vẻ ngoài mạnh mẽ. Tại sao bạn lại đánh giá anh ấy như vậy? Hãy để tôi kể cho bạn nghe từ từ. Lâm Canh Tân khi còn nhỏ rất thích mặc váy, thậm chí còn nhất quyết đòi mặc váy đến trường. Bạn có nghĩ anh ấy khác biệt không? Cuối cùng, anh đã bỏ được thói quen này dưới sự kỷ luật nghiêm khắc của cha mẹ. Cư dân mạng tìm thấy tin nhắn của Lâm Canh Tân trên Tie3 khi anh ấy còn học trung học. Khi đó, anh ấy vẫn còn là một thiếu niên mang đầy khí chất học sinh cấp 2. Cư dân mạng hỏi, ai là người dễ thương nhất trong số các nữ sinh năm nhất trung học? Trường trung học cơ sở Thẩm Dương 36, Lâm Canh Tân trả lời, tôi dễ thương. Cư dân mạng hỏi, người đàn ông thuần khiết của tuổi 36 là ai? Trường trung học cơ sở Thẩm Dương 36, Lâm Canh Tân trả lời, tôi nữ tính. Lâm Canh Tân, chỉ mới 19 tuổi, đã thành công được nhận vào chuyên ngành biểu diễn kịch, điện ảnh và truyền hình của Học viện Sân khấu Thượng Hải với ý chí vững chắc và sự chuẩn bị đầy đủ cho kỳ thi. Mặc dù anh chưa bao giờ được đào tạo về diễn xuất và chưa từng trải qua bất kỳ khóa đào tạo diễn xuất nào, thể hiện bất kỳ tài năng đặc biệt nào, hỏi hắn làm sao được sư phụ sủng ái, có thể đột phá tiêu chuẩn tuyển sinh phổ thông. Thầy nói, hôm đó cậu ấy đứng dưới tuyết, dáng người cao ráo, dáng người ưa nhìn, ánh mắt mơ hồ và có cảm giác chờ đợi, thoạt nhìn cậu ấy đã học diễn xuất. Lâm Canh Tân nói, bởi vì ngày đó tôi không đeo kính nên tôi không thể nhìn rõ ai là ai và ở đâu. Đây chỉ đơn giản là một câu trả lời cấp độ cổ tích. Đây là Lâm Canh Tân, một người có ngoại hình nổi bật nhưng không thể kiểm soát được miệng và trả lời tùy tiện. Màu đỏ năm 2011, Step by Step
được ra mắt, người Anh thứ 14 Đô Lâm Canh Tân thủ vai đã lọt vào tầm mắt của khán giả. Với màn trình diễn tuyệt vời của mình, Bubu Trinh Xin đã giành được giải thưởng diễn viên mới xuất sắc nhất trong phim truyền hình và giải nam diễn viên được yêu thích nhất tại liên hoan Ikki đầu tiên, đồng thời giành được giải thưởng diễn viên mới xuất sắc nhất về điện ảnh và truyền hình tại lễ trao giải Ánh sao Tenon lần thứ 6. Cô đã giành được giải thưởng này, giải diễn viên mới xuất sắc nhất trong cuộc đánh giá cuối năm của Sina TV 2011 và giải thưởng diễn viên mới xuất sắc nhất của Liên hoan phim truyền hình Sohu 2011. Lâm Canh Tân sau đó xuất hiện trong một số bộ phim của đạo diễn Từ Khắc. Dù có vai trò và nguồn lực dồi dào nhưng anh vẫn còn kém xa, đỏ, một chút. Phải đến năm 2017, tôi mới gặp được nhân vật Yuen trong The Legend of Chu Cheo, một chàng trai quý tộc bề ngoài có vẻ lạnh lùng nhưng thực chất lại cuồng tín. Anh đã giành được giải nam diễn viên phim truyền hình được yêu thích nhất tại lễ trao giải ngôi sao Tenon lần thứ 11. Sau 6 năm mài kiếm, anh 14, trẻ trung trước đây giờ đã trở thành Yuen, nhút nhát. Không có tiếng gầm gừ quá mức, không có dấu hiệu của sự gian dựng mở to mắt. Nước mắt chảy dài trên má, tôi lặng lẽ nhìn em. Có một nỗi đau khôn tả ẩn sâu trong lòng chúng ta, nó không đến từ những biểu hiện cường điệu bên ngoài mà lặng lẽ thấm sâu vào bên trong. Ban đầu anh đóng 2 bộ phim, Con rối cổ, các nhân vật sống động và chân thực đến mức anh có thể dễ dàng được khen ngợi trong miền thờ tổ tiên, nhưng anh lại chọn cách đi sâu vào đại chúng và hòa nhập với mọi người. Linh Dog không có đổi. Trong 3 năm sau, The Legend of Chu Cheo, Lâm Canh Tân không ra mắt tác phẩm mới nào. Anh dường như đã bước vào trạng thái tự do. Lâm Canh Tân thể hiện sự nổi bật cùng các nghệ sĩ Mao trong chương trình tạp kỹ Let Me Go, Note Season 2. Lâm Canh Tân hỏi một trong những đứa trẻ dễ thương, Xiao Kongguo, mẹ con ở đâu? Tiêu Tòng Hoa đáp, tôi đi khách sạn. Lâm Canh Tân bắt đầu sử dụng chiêu lừa đảo Đông Bắc cũ, mẹ anh không cần anh nữa. Khi tôi còn nhỏ ở Đông Bắc Trung Quốc, các chú và dì của tôi thường nói điều này khi mẹ tôi đi vắng. Là một người Đông Bắc, tôi không khỏi đắm chìm trong đó khi nhìn thấy đoạn văn này. Là một đứa trẻ lớn lên ở vùng Đông Bắc, Lâm Canh Tân thực sự là một người tiêu biểu. Sau khi Xiao Kongguo chia tay mẹ, khi nghe câu này, cô cảm thấy vô cùng đau buồn, suy sụp hoàn toàn và bật khóc. Lâm Canh Tân đã tự mình gánh chịu và cuối cùng phải tự mình giải quyết, như trong Hình Mặt Cười. Nhiều chương trình thực tế tạp kỹ muốn mời anh ấy, và anh ấy có thể được gọi là một chương trình tạp kỹ đi bộ. Hắn căn bản không có thần tượng hành vi, vừa mở miệng liền dám nói cái gì. Anh không chỉ là gương mặt đại diện của chương trình tạp kỹ mà còn là linh hồn của hài kịch. Trong chương trình tạp kỹ New Travel năm 2022, Lâm Canh Tân và Duy Yun Peng đã cùng nhau luyện hát và nhảy tiếng Anh. Duy Yun Peng không theo kịp tốc độ của Lâm Canh Tân và phàn nàn, xin em, chân của bạn dài và chân của tôi ngắn, tôi không thể theo kịp bạn. Nhìn xem, chân của tôi chỉ dài bằng 2. Lâm Canh Tân nói đùa, cái gì, anh ơi, đó có phải là polyp không? Ai có thể ngờ rằng lối suy nghĩ rõ ràng này thực chất có liên quan đến polyp. Miệng anh, nhiệt độ chỉ 36 độ C, lại có thể nói ra những lời lạnh lùng như vậy. Duy Yun Peng, người sinh ra trong thế giới xuyên ngôn, không nói nên lời, chỉ có thể trợn mắt nhìn Lâm Canh Tân. Điều này còn xa mới vô vọng. Lâm Canh Tân cư xử như một người bạn trên Weibo, có thể coi là thách thức chính quyền. Anh ấy không dựa vào đội ngũ quan hệ công chúng và có thể đối phó với những anti-fan trên Weibo bằng chính sức mạnh cá nhân của mình. Vì vậy, mọi người cho rằng sức mạnh cá nhân của anh ấy không chỉ phi thường mà sức mạnh của anh ấy còn tốt hơn cả đội. Mời các bạn cùng xem màn trình diễn của Lin trên Weibo từ năm 2019 đến năm 2020. Anh ấy hiện đang hoạt động trên Douyin và Seoongsu. Người ta thường tin rằng người hâm mộ của anh ấy là những người hạnh phúc nhất vì họ thường nhận được phản hồi cá nhân của anh ấy. Một cư dân mạng bày tỏ,
tôi trao trái tim mình cho bạn. Anh ấy nói, anh cho em mấy viên kẹo, em thực sự đã cho anh sự chân thành sao? Đây là loại thần tượng gì? Đây đơn giản chỉ là chó rừng. Trở về bản chất, 7 năm nữa trôi qua, từ tiểu sử Sở Kiều đến du hành cùng Phân. Lâm Canh Tân vẫn là một nghệ sĩ nói nhiều, nhưng bây giờ anh ấy đã điềm tĩnh hơn. Khi Walking with the Phoenix bắt đầu phát sóng, Lâm Canh Tân đã bị đông đảo cư dân mạng chỉ trích vì vấn đề cơ thể, những lời chỉ trích và buộc tội tràn ngập. Lâm Canh Tân không giận dữ khiển trách cuộc gặp gỡ đầu tiên và lời chia tay cuối cùng. Lần này, khi cư dân mạng đánh giá nó 1 sao, thay vào đó anh chọn cách im lặng chờ đợi, hy vọng cuối cùng sẽ được mọi người công nhận. Du hành cùng Phượng Hoàng đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ giữa buổi phát sóng cho đến khi anh xuất hiện với bộ mặt thật của mình. Khán giả dần nhìn thấy bóng dáng của Lâm Câu trong Sinh Chư và đều khen ngợi diễn xuất xuất sắc của anh. Kỹ năng, những vở kịch, múa rối cổ ngày nay gần như đã trở thành thế giới của tiểu thịt tươi. Tuy nhiên, vị thần đi và rừng này là một vị thần cổ đại bất tử và người bình thường có thể khó hoàn thành được vai trò này. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân đã biểu diễn Sinh Chư một cách sống động. Anh ấy đã thể hiện thành công nét tính cách của Sinh Chư. Anh ấy không chỉ thể hiện khía cạnh đôi khi xến xúa, mà còn thể hiện được thái độ xem vui và luôn anh ấy đi trước khi gặp chuyện, không hề cường điệu trong diễn xuất. Anh ấy thực sự nhập tâm vào nhân vật. Bạn có nghĩ rằng Lâm Canh Tân sẽ yên tâm ở lại đền thờ tổ tiên sau sự nổi tiếng của Du hành cùng Phượng Hoàng không? 3 bộ phim truyền hình này bao gồm Từng bước một, Truyền thuyết Sở Kiều và Du lịch cùng Phân đều có cách khắc họa nhân vật vô cùng sâu sắc và đã khắc sâu trong lòng khán giả. Tính cách của họ sống động đến mức dường như cho phép con người bước vào giai đoạn tuổi già của cuộc đời một cách an tâm, ít nhất là sống một cuộc sống bình yên và ổn định. Vào thời điểm đó, nhiều người hâm mộ phim truyền hình đã phát cuồng vì CP ngoài đời thực của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Triệu Lệ Dĩnh rất phù hợp với tưởng tượng của họ. Nhiệt độ này có thể kéo dài được một thời gian không? Tuy nhiên, Lâm Canh Tân lại bắt đầu gây rắc rối. Trước khi những người hâm mộ CP có đủ, anh ấy đã khiến mọi người mất cảnh giác. Nhiều người đã xem trước tập cuối của Walking with the Phoenix, nhưng những fan CP chưa xem trước đã rơi xuống hố nhỏ vào buổi sáng của tập cuối thực sự. Đến bây giờ tôi vẫn nhớ lại tâm trạng của mình khi xem đêm chung kết ngày hôm đó, vừa xem vừa chửi, Lâm Câu, sao mà, chó, thế. Sáng hôm đó, Lâm Canh Tân đang đi du lịch cùng bạn gái và bị bắt tại khu vực quân sự. Ngày nay, ảnh của cô ấy có thể được tìm thấy trên Baidu. Lindog là một Lindog và thậm chí còn giúp cai nghiện sự nhiệt tình của người hâm mộ. Trước đây tôi luôn theo đuổi ngôi sao và xem CP, nhưng bây giờ tôi phát hiện ra nam thần tượng đã có bạn gái, niềm đam mê theo đuổi ngôi sao giảm đi rất nhiều. Thế hệ cư dân mạng này không ổn định và dễ bị bắt nạt như Lâm Canh Tân tưởng tượng. Hãy cùng chiêm ngưỡng cảnh người dân cầu hôn tại ngôi chùa May Dây này. Như hình ảnh cho thấy mặt cười, trọng tâm của cuộc cạnh tranh là ai có thể tồn tại lâu hơn. Nhìn lại, tại sao những người hâm mộ CP này lại kiên trì đến vậy? Mọi người đều nghĩ sớm muộn gì anh cũng sẽ đổi bạn gái. Như mọi người đều biết, Lâm Canh Tân tự thể hiện mình là một cư dân mạng sắt đá và một cô bạn gái thích tán tỉnh. Chua Wei, chuyên gia về tin đồn, từng tiết lộ rằng Lâm Canh Tân là nghệ sĩ ít lo lắng nhất về sự sụp đổ nhân cách của mình. Anh ấy có thực sự là một chuyên gia? Lâm Canh Tân 36 tuổi vẫn chưa công khai thừa nhận bạn gái chính thức. Bất chấp những scandal liên miên, anh vẫn luôn giữ thái độ không thừa nhận cũng không trốn tránh. Lần này, người đẹp Lưu Diệc Phi đóng vai nữ chính, còn Lâm Canh Tân vào vai anh chồng cũ, không biết hai người sẽ tạo ra tia lửa gì. Tuy nhiên, bạn vẫn phải nhắc nhở Lindog chú ý đến lời nói và việc làm của mình. Phần kết luận, mặc dù cuộc sống riêng tư của Lâm Canh Tân được mô tả là đổ nát
và có vô số tin đồn về bạn gái của anh, nhưng chưa có tin đồn nào trong số đó được xác nhận là thật. Tuy nhiên, trong làng giải trí, anh vẫn được coi là một luồng gió mới, không phải một thần tượng cao sang mà là một người bạn bình dị. Trong một cuộc phỏng vấn với Cannes Listen, Lâm Canh Tân từng đề cập rằng anh gần như không có thời gian nghỉ ngơi trong độ tuổi từ 20 đến 30 và bận rộn quay một số lượng lớn phim điện ảnh và phim truyền hình. Ở giai đoạn 30 đến 40 tuổi này, bạn có thể giảm thời lượng quay phim, tập trung hơn vào việc tìm hiểu nhân vật và đáp ứng thử thách của các vai diễn khác nhau. Lâm Canh Tân cảm thấy thật đáng tiếc khi anh bắt đầu đóng phim từ rất sớm khi còn học đại học và không dành nhiều tâm sức cho các vở kịch trên sân khấu. Dù thể hiện tốt trên lớp nhưng anh không dám khẳng định mình xuất sắc về trình độ chuyên môn. Anh ấy tin rằng việc học với các giáo viên và tham gia biểu diễn trên sân khấu có thể nâng cao khả năng chuyên môn của anh ấy rất nhiều. Ngược lại, anh ấy cảm thấy những người bạn cùng lớp đó còn chuyên nghiệp hơn anh ấy. Với một người khiêm tốn và thực tế như vậy, tôi nghĩ không cần thiết phải đào sâu quá nhiều vào đời sống riêng tư của anh ấy. Các tác phẩm điện ảnh và truyền hình của Lâm Canh Tân rất đáng được chúng ta quan tâm.